cô chủ không biết quý tình bạn, ngày xưa có một cô bé nuôi một con gà trống rất đẹp, ngày ngày nó gáy. Ó, oh! đánh thức cô bé. Một hôm, cô bé thấy nhà hàng xóm có con gà mái. Cô bèn đổi gà trống lấy gà mái. Gà mái ngày ngày đẻ trứng. Chỉ được ít ngày, cô lại thích con vịt của ông hàng xóm. Lại đổi gà mái lấy vịt ngày nào vịt cũng ra sông tắm và bơi bên cạnh cô bé hôm sau có người đến chơi mang theo chú chó nhỏ rất đẹp cô lại đổi vịt lấy chú chó nhỏ ôm chú chó nhỏ cô bé thầm thì lúc đầu chị có gà trống sau chị đổi lấy gà mái rồi chị đổi gà mái lấy vịt giờ chị thích em nên đổi vịt lấy em đấy chú chó nghe vậy cụp đuôi chui vào gầm giường. Đêm đến, nó cậy cửa trốn đi và bảo Tôi không muốn kết bạn với một cô chủ không biết quý trọng tình bạn. Sáng ra, cô bé buồn giàu khi chẳng còn người bạn nào ở bên mình cả.